Mến chào các bạn, trong bài giảng tuần này tôi sẽ chỉ các bạn một cái phương pháp luyện nghe tiếng Anh mới với một cái cam kết chắc chắn nghe là sẽ hiểu. Kể cả cái đoạn nghe tiếng Anh đó, người ta nói nhanh cách mấy, bạn vẫn nghe ra. Nó khó cách mấy, bạn vẫn dư sức hiểu được. Đó là cam kết. Nghe ảo đúng không? Yên tâm đi, tất cả những thứ này là sự thật và sẽ được mang tới các bạn trong bài giảng miễn phí này, miễn phí từ đầu tới cuối. Và không có gài bất cứ cái gì bắt các bạn phải mua đâu nha. Phương pháp nghe tiếng Anh chắc chắn hiểu, nhanh mấy cũng nghe ra. Đây sẽ là bước số 1. Bước này bao dễ luôn. Hello các bạn, đây là bước số 1 của bài ngày hôm nay. Cái bài hướng dẫn các bạn cách để nghe tiếng Anh một cách ngon cơm. Nhanh mấy cũng nghe kịp mà khó mấy cũng nghe ra ha. Bước số 1 này rất đơn giản thôi. Đó là chọn chủ đề để nghe tiếng Anh. Và tôi luôn luôn khuyến khích các bạn hãy chọn một cái chủ đề nào đó mà các bạn yêu thích. Tại vì mình thích, mình mới có động cơ và có động lực để luyện nghe. Ví dụ như tôi thích tiền đúng không? Thì nghe về money, nghe về chủ đề tiền là thích nhất. Nghe về cái mình thích nó mới thú vị. Còn các bạn thích yêu đương đúng không? Thì hãy nghe về love, nghe về yêu đương mới đã nha. Và tôi biết sẽ có khá nhiều người đang suy nghĩ là chắc là tôi đang chỉ một cái phương pháp tiếng Anh mà nó cũ rích. Đó là đi kiếm chủ đề mình nghe, sau đó bật lên và banh cái lỗ tai ra để nghe người ta nói cái gì. Thưa các bạn, cái cách đó nó xưa như trái đất rồi. Chắc chắn là tôi sẽ không chỉ các bạn trong bài này đâu. Cái cách trong bài này nó rất bá đạo, rất lạ và cái tính hiệu quả rất cao. Nên đừng đoán nha, tôi chỉ tới đâu hãy cứ nghe tới đó. Ok các bạn, bây giờ tôi sẽ hướng dẫn các bạn cách để mà kiếm cái tư liệu để chúng ta có thể luyện nghe ha. Và cái tư liệu này như tôi đã nói, nó sẽ phù hợp và trùng với cái mà các bạn thích, cái mà các bạn muốn nghe. Nghe như vậy mới vui ha. Thì bây giờ các bạn hãy bật Google lên ha. Các bạn có thể bật trên điện thoại, trên máy tính tùy các bạn. Sau khi mà vào Google thì các bạn hãy tìm cái từ khóa mà các bạn muốn kiếm tư liệu nghe ha. Ví dụ như tôi khoái money thì tôi gõ money. Đấy, đơn giản như thế thôi. Còn ví dụ các bạn không thích tiền đúng không? Các bạn thích một ngôi sao ca nhạc nào đó, các bạn muốn nghe về ngôi sao đó. Thí dụ như Taylor Swift thì các bạn cứ gõ Taylor Swift. Ví dụ. Đấy. Hoặc là trường hợp các bạn muốn nghe một cái chủ đề nào đó mà các bạn không có từ vựng trong tiếng Anh thì cũng dễ lắm. Các bạn có thể dùng Google Dịch để kiếm từ khóa. Ví dụ, tôi khoái cái chủ đề nuôi dạy con cái ha, thì tôi cứ mở cái app Google Dịch ra. Ngôn ngữ gốc là tiếng Việt, ngôn ngữ xuất ra là tiếng Anh. Tôi gõ nuôi dạy con cái. Đó, thì nó ra cái chữ parenting. Tôi chỉ việc copy và quay trở lại Google, dán nó ra. Và tôi đã có parenting, đại khái như vậy. Rất là dễ ha. Rất là dễ để kiếm một cái chủ đề mà chúng ta yêu thích. Thì bây giờ tôi sẽ quay trở lại với cái chủ đề mà tôi mê, đó là money. Sau khi mà kiếm money rồi, chúng ta sẽ bấm vào cái tab video. Vì ở trong cái tab video này nó sẽ có tư liệu, nó sẽ có những cái bài để chúng ta luyện nghe ha. Bấm vô. Xong chưa? Chưa. Cứ coi theo tôi đi, tôi sẽ chỉ các bạn ha. Các bạn kéo tiếp cái tab này qua hướng từ phải sang trái và dừng lại ở cái mục các công cụ tìm kiếm. Bấm vô. Sau đó ở cái mục mọi thời lượng hãy bấm vô cho tôi và chọn thời lượng trung bình. Cái này để làm gì các bạn biết không? Để chúng ta lọc bỏ hết tất cả những cái MV ca nhạc. Mình luyện nghe thì mình phải ưu tiên nghe những cái nói chuyện đời sống chứ, đúng không? Mình nghe ca nhạc nó đâu có chuẩn đâu. Nên đây là cái bước rất quan trọng để chúng ta lọc bỏ đại đa số các MV ca nhạc. Tại vì đa số các video clip về ca nhạc nó sẽ dài từ khoảng 3 tới 4 phút. Thì bây giờ mình lấy trên 4 phút. Có nghĩa là những cái kia nó sẽ bị bỏ qua. Và đây cũng chính là cái lý do mà tôi muốn các bạn tìm video, tìm tư liệu nghe ở trên Google. Tại vì nếu mà kiếm ở trên YouTube nó sẽ không có cái tính năng mà chúng ta lọc bỏ những cái MV ca nhạc. Đấy, cái gì nó cũng có lý do hết ha. Bây giờ xong chưa? Chưa xong luôn. Mình lại vuốt qua. Và ở cái chỗ tất cả video bấm vô, chúng ta chọn có phụ đề. Cái việc mà chúng ta kiếm ra một cái video mà nó có phụ đề, nó sẽ giúp chúng ta xác nhận liệu chúng ta nghe cái từ đó, cái âm đó là đúng và chuẩn chính xác hay chưa. Nên chúng ta sẽ ưu tiên những video có phụ đề ha. Thì bây giờ
các bạn kéo xuống một loạt các video về các chủ đề để các bạn có thể lựa chọn. Và đây là những chủ đề phù hợp cũng như là khớp với cái vấn đề mà các bạn quan tâm, các bạn muốn nghe. Ha, đại khái như vậy ha. Có cái clip này tôi thấy cũng được nè. Tôi chọn clip này, tôi nghe. Cho nó im đi, chưa tới lúc nghe đâu. Chưa tới lúc nghe đâu các bạn. Để chút xíu chúng ta xử lý tiếp. Ha, như vậy là bước 1 xong rồi đó. Bước 1 tìm ra cái video khớp với lại cái sở thích, với lại cái mong muốn của mình để mình luyện nghe là xong rồi đó. Các bạn thấy dễ không? Super dễ luôn, đúng không? Thưa quý vị và các bạn, cái tinh thần của cái bài giảng kỳ này đó là tôi sẽ đưa các bạn qua những bước super dễ, những bước siêu dễ, để từ đó các bạn đạt được một cái bức tranh lớn, một cái mục tiêu lớn. Đó là khó mấy cũng nghe ra, mà nhanh mấy cũng nghe kịp nha. Nên là các bạn khỏi lo, cái bài này không có cái gì gọi là khó cả. Tất cả các bước tôi cắt ra, tôi bẻ ra cho các bạn đều dễ hết. Và tôi khẳng định kể cả các bạn mất căn bản tiếng Anh thì các bạn vẫn nghe và làm theo được. Đó là cái điều chắc chắn của tôi. Thì nhiệm vụ của các bạn là hãy cùng tôi đi qua hết tất cả những cái bước super dễ, những cái bước nhỏ xíu như thế, các bạn sẽ có cái các bạn muốn. Ok ha, bây giờ chúng ta sẽ xong bước số 1 và qua cái bước số 2. Ok, hello tất cả quý vị và các bạn. Chúng ta đã đến với cái bước số 2. Và cái bước số 2 này vẫn đi theo cái tinh thần của cái bài này. Đó là gì? Bạn sẽ đạt được một cái mục tiêu rất lớn là khó mấy cũng nghe ra, mà nhanh mấy cũng nghe kịp, chỉ bằng việc đi cùng tôi qua những cái bước rất là dễ, rất là đơn giản, không hề có cái sự nhức đầu. Đó là điều tôi chắc chắn. Vậy thì cái bước số 2, cái bước super dễ tiếp theo này là cái gì? Đó là chúng ta sẽ tải cái phụ đề của cái video mà chúng ta chọn nghe. Vậy thôi á. Bây giờ tải cái phụ đề này về thì rất là dễ thôi. Các bạn sẽ thấy ở trong cái cửa sổ của cái video này, đúng không? Nó sẽ có cái nút chia sẻ ở bên dưới. Bạn bấm vô. Sau đó chọn sao chép đường dẫn. Nhớ nha, cái này ở trên Android hay là ở trên iOS nó rất giống nhau ha. Rồi bấm vô. Ok ha, bây giờ chúng ta sẽ quay trở lại với trình duyệt web. Trình duyệt web này tôi nói rồi, có thể là Google Chrome, có thể là Safari, có thể là Cốc, có thể là Firefox. Bất kỳ một cái trình duyệt web nào ở trên điện thoại đều xài được ha. Sau đó các bạn nhập dùm tôi một cái địa chỉ trang web là w5n.co phụ đề. Đây là cái trang để chúng ta tải cái phụ đề về nha. w5n.co phụ đề. Nhớ nha, .co nha, đừng có .com nó vô lộn trang. w5n.co phụ đề ha. Rồi đi. Rồi đây sẽ là cái trang chúng ta tải phụ đề ha. Các bạn sẽ nhập dán cái đường dẫn mà chúng ta vừa mới copy vô, chúng ta vừa mới sao chép ở bên cái app YouTube đấy, còn nhớ không? Sau đó chọn tải về. Rồi sau đó các bạn kéo xuống khoảng giữa màn hình, các bạn sẽ thấy một cái nơi để chúng ta tải cái phụ đề của cái video này về. Và làm ơn né giùm tôi tất cả những cái phụ đề có cái chữ Order Generated, là cái mà tôi đang bôi đậm màu vàng ở trên màn hình cho các bạn thấy đấy. Né ra, tại vì đó là cái gì? Đó là những cái phụ đề do máy nó tự tạo ra, nó không chính xác. Chúng ta chỉ lấy những cái phụ đề mà người ta tải lên, người ta nghe bằng lỗ tai của họ, sau đó họ gõ lại bằng chữ và họ tải lên, thì những phụ đề đó mới chính xác. Thì ở đây các bạn thấy có cái English và mở ngoặc nữa, United States, tức là tiếng Anh mà theo cái kiểu Mỹ nữa, là quá đúng luôn, quá đúng cái gu của tôi luôn. Thì lụm cái file đó là hợp lý. Các bạn chỉ cần bấm vào cái nút TXT là được. Thì nó hỏi nè, muốn tải này về không? Đấy, bấm tải về, có gì đâu. Đó, vậy là tải xong á. Rồi sau khi mà tải cái file phụ đề về rồi á, chúng ta sẽ mở nó ra. Nó nằm đâu? Nó nằm đây chứ đâu. Đó, mở ra. Rồi bây giờ các bạn làm cái điều này cho tôi. Các bạn lướt từ trên xuống dưới, lướt sơ qua thôi, vài giây thôi, và nhắm coi thử coi các bạn có hiểu gì không nha. Chỉ cần thành thật như vậy thôi, có hiểu gì không. Nếu mà trường hợp cái đoạn chữ này nó quá dễ với các bạn đấy nha, thì tôi đề xuất các bạn hãy copy giùm tôi khoảng 10 dòng. Quá dễ với các bạn, hãy copy khoảng 10 dòng. Nếu trường hợp nó không quá khó, cũng không quá dễ, nghĩa là nó sương, đọc có khúc hiểu khúc không, đại khái như vậy, vừa vừa đó, thì tôi đề xuất các bạn hãy bôi đen khoảng 5 dòng và copy ha.
Còn nếu trường hợp đọc mà thấy khó quá, hiểu không có nhiều, thì hãy copy giùm tôi khoảng 2 câu thôi. Tức là cái số lượng cái câu mà chúng ta copy á, nó sẽ phụ thuộc vào cái độ khó của cái đoạn phụ đề này nha. Rồi sau khi mà copy xong thì chúng ta mở một cái ứng dụng ghi chú. Thì ở đây tôi sử dụng ứng dụng đó là Apple Notes và tôi dán nó ra nha. Và các bạn lưu ý giùm tôi, cái phần mềm ghi chú, phần mềm nào cũng được, không nhất thiết phải cùng cái tên với cái phần mềm tôi xài ha. Điện thoại nào bây giờ cũng có phần mềm ghi chú hết nha. Và khi mà dán vào thì các bạn để ý nè, câu nó hay bị xuống hàng tại vì đây là phụ đề. Thì các bạn đó xóa cho nó lên chung một hàng cho nó đẹp ha. Thì ở đây giả sử tôi sẽ đóng cái vai là cái bài này nó khó quá, tôi lướt mà tôi không hiểu gì cả, nên là tôi copy 2 cái ha. Yeah! Ok, vậy là xong bước 2 rồi đó. Vậy là chúng ta đã đi được 2 bước super dễ rồi ha. Có thể nhiều người trong các bạn sẽ đang thắc mắc, Ủa tôi đang làm cái gì vậy? Tại sao chưa tới cái phần luyện nghe? Trời ơi, từ từ, chắc chắn sẽ tới cái khúc luyện nghe, nhưng phải làm những cái bước super nhỏ này thì tới cái khúc luyện nghe mới nghe ra. Nên kiên nhẫn đi, tôi đi qua hết tất cả những cái này rồi. Và tôi tin rằng cái tôi mang tới cho các bạn là cái ít nhất đối với tôi là hiệu quả nhất, là tốt nhất, đặc biệt là với những người đã thất bại nhiều năm trong cái việc luyện nghe. Nên làm ơn nghe theo tôi đi nha. Xong bước 2 rồi đó. Bây giờ mình qua bước số 3. Hello các bạn, đây là bước số 3 của bài giảng ngày hôm nay. Một cái bước tiếp tục không hề khó, tôi khẳng định điều đó nha. Và trước khi mà đi vào chi tiết á, thì tôi cũng muốn nhắc lại một cái đại cuộc cho các bạn nhớ. Lời hứa của tôi, nhanh mấy các bạn cũng sẽ nghe ra, khó mấy cũng sẽ nghe ok nha. Và nghe là hiểu ha. Kể cả ngữ pháp tiếng Anh của các bạn tè le tét lét, không sao cả. Kể cả từ vựng của các bạn yếu, không sao cả. Chuyện nhỏ, đừng có lo nha. Đó là cái tôi cam kết đấy. Rồi, cái bước số 3 của chúng ta sẽ có cái tên là xử lý từ vựng. Cái bước này quan trọng lắm các bạn. Đây là cái bước chuẩn bị cuối cùng để qua bước số 4 chúng ta sẽ thực sự luyện nghe tiếng Anh. Thực sự bắt tay vào luyện nghe, quan trọng lắm. Không có cái bước này á, tôi nói thiệt, bạn nghe lủng lỗ tai cũng không ra. Chắc chắn luôn, khẳng định luôn, nghe lủng lỗ tai cũng không ra đâu. Kể cả các bạn biết từ vựng nghe vẫn không ra. Nên đừng coi thường bước này nha, quan trọng lắm. Thì bây giờ nè, chúng ta quay trở lại với cái phụ đề mà chúng ta đã copy vào cái phần mềm ghi chú. Thì các bạn chú ý giùm tôi, các bạn đọc cái dòng này nè nha, đọc cái dòng này, dòng ghi chú đầu tiên. Chữ nào mà các bạn cảm thấy là mình không biết cách phát âm, hãy note lại. Ví dụ chữ the down là tôi thấy là tôi không biết rồi đó, copy xuống hàng và dán nó trở lại ra. Thế thôi các bạn, dễ lắm, không có gì khó cả nha. Chữ nào cảm thấy mình không biết cách đọc, không rành cách đọc thì hãy copy lại nha. Một cái chữ khác là chữ Biggish nè. Tại vì tôi copy có 2 câu mà, nên tôi đang đóng vai là cái này quá khó với tôi ha. Nên tôi thấy cái chữ Biggish này tôi cũng quá khó để tôi đọc. Đó, dán nó lại. Thế thôi nha. Rồi mấy cái chữ kia thì thấy cũng đọc được, không sao. Đó là xong rồi đó. Cái đầu tiên ha, chữ nào nhắm mình không biết cách đọc, hãy ghi chú nó lại. Còn một cái nữa, chữ nào mà không biết nghĩa thì mình cũng ghi chú lại luôn. Riêng với những cái từ mà các bạn không biết nghĩa, các bạn lưu ý nha, chúng ta phải note lại đúng từ đúng nghĩa, chứ không có phải làm tầm bậy tầm bạ đâu. Mà cái này nhiều người sai lắm các bạn. Các bạn ghi từ vựng tầm bậy tầm bạ không à, mà các bạn cũng chưa biết sai đâu đúng không? Để nói cho các bạn dễ hiểu á, tôi lấy một cái thí dụ. Các bạn nghe thí dụ này các bạn sẽ thấy là cái sự khủng khiếp của cái việc ghi sai từ vựng nó nguy hại như thế nào. Thí dụ tôi là một người Mỹ học tiếng Việt đi. Cái một ngày đẹp trời tôi dở sách ra, tôi học qua tiếng Việt thì tôi thấy có một cái câu là tôi ăn bánh mì chẳng hạn. Tôi thì tôi biết từ vựng là chữ tôi rồi. Tôi cũng biết từ vựng là chữ ăn rồi. Nhưng mà chữ bánh mì tôi chưa biết. Tôi không biết chữ bánh mì có nghĩa như thế nào trong cái tiếng Mỹ của tôi. Tại tôi đang đóng vai là một người Mỹ học tiếng Việt mà, đúng không? Thế là tôi quyết định, tôi lấy cái sổ tay ra và tôi chép cái nghĩa vô. Từ mới, 2 chấm, chữ bánh, rồi xuống hàng là chữ mì ha. Tức là bây giờ tôi đã cắt ra chữ bánh mì thành 2 chữ riêng biệt. Nó hỏng hết. Trời ơi, bánh cộng mì làm sao mà ra được cái bánh mì, đúng không? Thì cái điều tương tự cũng xảy ra với tiếng Anh đó các bạn. Đôi khi á, trong một cái ngữ cảnh đó, 2 chữ nó dính liền nhau mà các bạn không biết. Các bạn ghi chú lại từ vựng mà các bạn cắt nó ra, tách nó ra thì banh luôn rồi, hiểu tầm bậy. Các bạn ơi, hiểu sai bét hết đấy. Thì có một cái tin vui, đó là chúng ta sẽ có một cái công cụ miễn phí bá đạo giúp chúng ta không bao giờ học từ vựng mà cắt tầm bậy tầm bạ, giống như cái chữ bánh mì mà cắt bánh ra một nẻo, cắt mì ra một nơi thì thôi hỏng banh luôn, đúng không? Cái công cụ này nó miễn phí nha.
Tưởng tượng các bạn mà không có cái công cụ này các bạn mệt cách mấy. Các bạn phải học về linguistics, tức là về ngôn ngữ học. Chỉ có dân chuyên ngữ mới học những cái này thôi. Còn kể cả những cái trung tâm, những cái trường mà có dính tới tiếng Anh giống như là tiếng Anh thương mại, các thứ cũng không có điều kiện học cái này nữa nha. Nên cái phần mềm đó nó sẽ giúp các bạn rất nhiều ha, và miễn phí nữa. Bây giờ thí dụ tôi hỏi các bạn nè, trong cái câu này có chữ point và chữ drop, đúng không? Có chữ point và chữ drop. Làm sao các bạn biết được là các bạn sẽ học riêng chữ point, chữ drop hay là gộp hai chữ đó chung lại? Tôi lấy thí dụ thôi, làm sao các bạn biết được? Không phải đơn giản đâu nha. Thì bây giờ tôi chỉ nè, vẫn là copy cái câu này, sao chép. Các bạn thấy cái bài này đơn giản lắm, toàn là copy paste không à, chịu khó coi là hiểu liền à. Tôi trải qua rất nhiều thứ rồi, và tin tôi đi, những gì tôi chỉ các bạn là chỉ giúp các bạn học nhanh hơn rất nhiều thôi, và học hiệu quả hơn rất nhiều thôi ha. Sau đó mở trình duyệt web lên và gõ giùm tôi một cái địa chỉ là w5n.co xuyệt câu nha, và đi. Thì nó sẽ dẫn các bạn tới một cái trang phân tích ngôn ngữ của Google, kệ bà nó kéo xuống giữa và dừng lại ở Natural Language API Demo ha. Chọn hết cho tôi, xóa nó cho tôi và dán lại cái đoạn text mà chúng ta vừa copy. Sau đó chọn Analyze. Xong, đúng không? Bây giờ hãy chọn Syntax bên đây và chúng ta hãy phân tích cái câu này. Nhớ kéo qua kéo lại nha, tại vì màn hình điện thoại nó nhỏ mà. Thì để ý nè, hai thằng gần nhau mà cùng một loại từ thì phải lụm cả hai, không được để riêng. Ít nhất là trong ngữ cảnh của cái câu này nha, các bạn để ý nè. DET nè là determine, determiner, kệ bà đó, không quan tâm nha. DET nè không quan tâm là now nè. ADV nè, các bạn đừng quan tâm tới cái này nó thuộc về syntax, nó thuộc về dân chuyên ngữ họ mới biết thôi. Các bạn đừng quan tâm, các bạn thấy những cái thằng này gần nhau nhưng mà loại từ nó khác nhau nè, verb là khác nhau nè, pronouns là BRON cũng khác nhau nè, ADG là tính từ khác nhau nè. Nhưng now và now đi chung, now và now đi chung là phải lụm hai thằng quỷ này cho tôi, không có được tách ra. Và nhìn coi có thang nào cùng loại mà đi chung không? Không. Đó ha, rồi vậy thì phải qua bên đây, thấy chưa? Point drop phải copy và đưa xuống dưới, vì point drop là một từ vựng riêng biệt. Xong, như vậy là câu đầu tiên chúng ta đã có 3 thứ. The down, biết nghĩa không? Không biết nghĩa. Biggest, nhắm, nghe không rõ. Không biết cách đọc như thế nào cho đúng, không biết cách nghe thế nào cho đúng. Đó, cần lưu ý. Và point drop là một cái từ mà chúng ta cũng không biết nghĩa luôn ha. Chúng ta đã có 3 từ này cho cái câu đầu tiên. Các bạn thấy có gì khó không? Dễ ẹt. Rồi bây giờ nhìn coi từ nào không biết nghĩa thì hãy tra nghĩa ha. Tôi có một cái mẹo cho các bạn là thay vì các bạn tra từng từ như thế này thì các bạn nên tra cả câu trước để chắc chắn là cái nghĩa trong ngữ cảnh được hiểu đúng. Tại vì tra từng từ nó vẫn có khả năng ra nghĩa sai, cái này phải lưu ý nha. Thì bây giờ mở Google Dịch lên. Ngôn ngữ nguồn là tiếng Anh, ngôn ngữ dịch là tiếng Việt, và dán cái câu này ra. Bây giờ thì Google Dịch nó rất thông minh các bạn ơi. Rồi đây là câu dịch tương đối, các bạn copy cái bản dịch và dán ở cái chỗ đẹp này. Ok, đây là cái nghĩa sơ bộ để chúng ta căn cứ vào đó và dịch nha. Vậy thì the down ở đây, các bạn thấy chữ the đúng không? Chữ the của chữ down đó, nó có viết hoa, vậy hẳn nó là tên riêng. Thì nếu mà các bạn siêng á, các bạn có thể lên Google, các bạn gõ gì nè, dễ lắm, chỉ tận tình cho các bạn luôn, để sau này không có tôi các bạn tự biết bơi ha. The down này nè, gõ thêm cái chữ là gì đó, the down là gì đây, thì nó sẽ ra chỉ số trung bình công nghiệp Dow Jones ha, tức là một cái chỉ số về kinh tế. Thì chúng ta có thể hiểu nôm na là nền kinh tế mà suy thoái thì cái điểm này nó giảm, đại khái vậy thôi ha. Thì mình có thể ghi lại dịch của nó là một chỉ số về kinh tế. Biggest thì hiểu rồi ha, point drop thì đem qua Google Dịch mà dịch nha. Tên riêng thì lên Google mà kiếm, nhưng từ vựng thì ra Google mà dịch. Rồi sau đó dịch thì nó ra là giảm điểm, nhưng mình phải qua bên đây mình đối chiếu với cái nghĩa gốc. Bên đây là điểm giảm, đúng không? Thì mình sẽ lấy cái ưu tiên là cái nghĩa trong bối cảnh này, tức là nó có cái nghĩa là điểm giảm. Rồi ok, như vậy là xử lý từ vựng đã xong.
The Dow, một chỉ số kinh tế. Biggest là một cái từ mà chúng ta cảm thấy mà chúng ta không phát âm và không nghe rõ lắm. Đại khái như vậy, tức là chúng ta có sự hoài nghi. Chúng ta sẽ ghi ở đây. Và đặc biệt cái chữ point drop này có nghĩa là điểm giảm, cũng là một cái chữ trong kinh tế nha. Vậy thì đã xử lý xong từ vựng. Với cái câu tương tự này, do thời gian chương trình không cho phép nên tôi không thể nào tôi làm chậm từng cái cho các bạn được. Và các bạn lưu ý nha, tôi nói thiệt các bạn luôn, tôi chỉ các bạn thì lâu, chứ hồi nãy giờ mà tự làm tất cả những bước này có thể là 1 phút không tới nữa. Tôi ráng làm rất kỹ cho các bạn với mục đích coi cái này là làm được luôn, không cần coi lại. Nói đi nói lại câu này nhiều đúng không, nhưng mà tôi nói thật, tôi giảng rất kỹ cho các bạn nha, để các bạn hiểu nha. Cũng tối rồi đấy, giờ này là giờ mà người ta coi phim, người ta giải trí, chứ đâu có ai rảnh để mà ngồi để mà làm cho dài để câu view cho các bạn nha. Mong các bạn hiểu cái lòng của tôi. Tôi làm rất chậm rất kỹ vì mục đích giúp các bạn hiểu tốt nhất có thể. Và thưa các bạn, tới giờ phút này nói thật các bạn luôn á, bây giờ là cái giờ này nè, nó còn một đoạn phần 4 nữa, chưa chắc là bây giờ thu tới 12 giờ đêm mà thu xong. Tại vì thu xong là phải coi lại thấy được lấy, được thì lấy, còn không được thì xóa, thu lại tiếp. Cực lắm các bạn, nên các bạn hiểu nha. Làm dài, làm kỹ cho các bạn xem là vì sự hiểu của các bạn đấy. Chứ tôi cứ lướt ào là nó khỏe cho tôi lắm. Nhưng mà các bạn không hiểu, dạy như vậy nó vô tâm vô tình. Các bạn hiểu không? Rồi xong nha, bước số 3, xử lý từ vựng đã xong. Bây giờ, bước số 4 bắt đầu vô nghe rồi. Và các bạn sẽ ngạc nhiên vì những thứ mà các bạn sẽ được trải nghiệm, lĩnh hội ở bước số 4. Rồi, trước khi mà đi vào cái phần luyện nghe chính thức á, thì tôi có một cái lời xin lỗi trước với các bạn ha. Thực ra trong cái bài này bản thân tôi cũng ý thức được cái chữ point drop, tôi đọc nó không đúng chữ point các bạn. Đây là cái lỗi mà tôi cũng muốn thú nhận chủ động với các bạn trước khi mà có ai đó phát hiện và bắt bẻ. Tại vì thực ra cái cấu tạo mũi của tôi nó bị xoang lâu quá, và đó là một cái thói quen rất dài rồi, rất là xấu rồi. Có nghĩa là những cái âm mũi, những cái âm kiểu như vậy đó, khi mà tôi đọc theo một cái quán tính, khi mà tôi giao tiếp bằng tiếng Anh trong thực tế theo quán tính, thường tôi đọc cái âm đó nó mờ lắm. Thì cái chữ đúng là phải đọc là point đó, point. Thì theo thói quen của tôi mà, tôi toàn đọc là point. Nó vẫn có chữ N nhưng mà nó mờ lắm. Nên thành ra cái thói quen xấu này tôi cũng thành thật và thú thật với các bạn. Mong là các bạn thông cảm bỏ qua. Thực ra thì trong thực tế thì tôi giao tiếp với người nước ngoài thì họ vẫn hiểu bình thường thôi. Nhưng mà đây là một cái clip về tiếng Anh, và một cái thói quen xấu đúng nghĩa của tôi á, nó cũng không nên nha. Mong các bạn thông cảm nha. Rồi, cảm ơn các bạn rất nhiều. Bây giờ chúng ta bắt đầu luyện nghe nha. Rồi, hello các bạn. Đây là bước cuối cùng của chúng ta ngày hôm nay. Đây là cái bước mà chúng ta sẽ thực sự luyện nghe theo cái cách rất là bá đạo mà các bạn chưa bao giờ trải qua. Tôi muốn các bạn nha, nếu mà đầu óc các bạn đang lan man đâu đó, hãy triệu hồi lại và hãy cùng tôi bắt đầu luyện nghe ngay giờ phút này. Hãy tập trung. Các bạn sẽ nghe ra hết tất cả những gì cần nghe. Tôi cần các bạn tập trung nha. Tôi làm sao, bạn làm theo y vậy. Nó sẽ thay đổi hoàn toàn cái cách các bạn luyện nghe ha. Và bây giờ thì tôi chỉ các bạn cách nghe thôi. Còn cuối chương trình tôi sẽ giải thích cái tính hiệu quả của cái phương pháp này. Yên tâm ha. Còn bây giờ thì luyện nghe. Sẵn sàng chưa? Ha. Tập trung nha. Ít phút thôi. Bây giờ các bạn nhìn thấy ở trên màn hình là cái file sau khi mà chúng ta đã xử lý từ vựng đúng không? Thì bây giờ hãy copy những từ mà chúng ta đã note ra ở bước trước. Ví dụ the Dow, đúng không? Và hãy mở trình duyệt web lên và vào giùm tôi một cái trang w5n.co/nghe. Đây là cái trang chúng ta sẽ luyện nghe trước. Vô đây nghe cái gì đừng thắc mắc, tôi sẽ hướng dẫn các bạn. Rồi, sau khi mà vô cái trang này rồi, trang này là gì? Đừng quan tâm. Hãy nhìn cái ô này, cái ô tìm kiếm. Hãy dán ra cái mà chúng ta vừa mới copy và bấm vào nút search. Rồi, ok. Bây giờ, nhiệm vụ của các bạn là lắng nghe những phần nói ở trong đây. Nhưng các bạn không cần phải nghe hết. Các bạn chỉ cần chú ý cái chữ mà chúng ta đã ghi chú. Để ý cái chữ đó thôi là được rồi. If you look at the Dow Index. Nghe gì không? The Dow. Chỉ cần chú ý như vậy thôi nha. If you look at the Dow Index. If you look at the Dow Index. If you look at the Dow Index. Rồi, nghe đã ha, qua tiếp.
Dễ thì nghe 5 cái thôi. Big gains. The Dow Jones Industrial Average. Big gains. The Dow Jones Industrial. Big gains. Bà này thì nói nghe hơi khó. Đó đại khái như vậy nhưng không sao hết. Từ nào càng khó bạn cứ replay thì các bạn sẽ nghe ra cái chữ này thôi. Tôi đang chỉ các bạn cách nghe chữ The Dow một cách nhuần nhuyễn, cho dù ai nói các bạn nghe các bạn cũng hiểu, chỉ cần tập trung thôi. Big gains. The Dow Jones Industrial. Big gains. The Dow Jones Industrial. Big gains. The Dow Jones Industrial Average. Ok ha, phải tập trung nha. Aspect. And you know, dogs of the Dow aspect. And you know, dogs of the Dow aspect. And you know, dogs of the Dow strategy aspect. And you know, dogs of the Dow strategy for. Rồi ok, dễ không? Rất dễ. Tôi làm chậm cho các bạn coi thôi chứ tôi nói rồi với các bạn là 1 phút là xong nha. Vậy là xong chữ The Dow. Bây giờ chúng ta sẽ xử lý cái chữ tiếp theo là chữ biggest. Giả sử chữ này tôi không chắc về cái phát âm của nó, xóa nó đi và search từ mới. Nhanh lắm các bạn ơi. Cái này tốn 30 giây nha. Riêng chữ biggest này tốn 30 giây trong thực tế. Nghe nhanh lắm. Rồi play ha. The biggest environment. The biggest. The biggest. Đó, nghe chữ nó biggest. Nghe cái ngữ điệu của người ta luôn nha. Nghe cái ngữ điệu của người ta luôn. Biggest. Đại khái như vậy. The biggest environmental factor. Nghe một người khác nói ha. Abnormal path. Mentors, your ability to copy is the biggest predictor of abnormal path. Mentors, your ability to copy is the biggest predictor of abnormal path. Mentors, your ability to copy is the biggest predictor. Vậy nghe chữ biggest. Qua tiếp. Một người khác nói. Launched one of the biggest political scandals in history. Launched one of the biggest political scandals. The biggest. Đại khái nó hơi giống là B rồi viết lên một cái. Đại khái như vậy. Đó, các bạn đã nghe ra. Hồi nãy nghe được chữ The Dow đúng không? Bây giờ nghe chữ biggest. Tiếp. 5 cái rồi dễ quá mà. Hồi nãy ông kia nói là biggest thì bây giờ ông này nói là biggest. Tức là có thể lên có thể xuống. Đó, mình nghe như vậy mình mới đa dạng. Bất kỳ cái giọng, cái ngữ điệu nào nghe mình cũng hiểu. Làm theo tôi đi. Chuẩn bị, tôi chỉ các bạn nghe cả câu rồi. Bây giờ nghe từng cái như thế này. Nhanh lắm. Vừa làm vừa hướng dẫn mới lâu thôi. Làm nhanh lắm. Tiếp, qua tiếp. The transformation and sort of probably the biggest story of biggest. The transformation and sort of growing prosperity in China is really, probably the biggest story of. Ok, xong. Như vậy xong chữ biggest. Dễ không? Dễ. Hãy tiếp tục tập trung với tôi nha. Sắp xong rồi và sắp nghe được hết rồi. Tiếp tục tập trung nha. Rồi ok, còn một chữ cuối cùng là chữ point drop, copy và qua đây paste. Rồi, riêng với những từ mà chúng ta không biết từ vựng á, thì khi mà họ nói á, chúng ta hãy nhẩm lại trong đầu của mình cái nghĩa point drop. Có nghĩa là gì? Điểm giảm. Họ nói chữ point drop là điểm giảm. Nha, sẽ có người bắt bẻ tôi. Ủa sao dịch tiếng Việt? Trời ơi, tôi nói thiệt các bạn á, bây giờ mình mới bắt đầu mình học mà mình yếu quá, mình không học nghĩa tiếng Việt, làm sao mình học được? Bây giờ tôi nói các bạn đi học tiếng Ả Rập đi. Rồi tôi bảo các bạn đừng có dịch tiếng Ả Rập ra tiếng Việt mà hãy lấy tiếng Ả Rập để diễn dịch cái nghĩa của tiếng Ả Rập. Tôi thách các bạn làm được. Khi mình làm tới một cái trình độ nào đó thì mình mới có thể dịch ra cái nghĩa đó bằng chính ngôn ngữ đó thôi. Còn thời kỳ đầu thì làm ơn đừng khó quá. Nha. Bây giờ point drop cho đọc. And a 3-point drop on average. Ok, 3-point drop là gì? Điểm giảm. Nghe nói cái là nhẩm trong đầu điểm giảm. And a 3-point drop. Điểm giảm. And a 3-point drop. Điểm giảm. And a 3-point drop. Wow. Các bạn lưu ý nè. Các bạn nhìn cái phụ đề bên dưới á, mình đang kiếm chữ point drop đi chung. Thành ra những chữ point drop nào mà không đi chung thì bỏ qua không nghe ha. Cái này cũng bỏ qua luôn. Point chấm nè, rồi tới drop chấm. Được lắm. Point drop and then a second 1-point drop within a year. Point drop and then a second 1-point drop within a year. 1-point drop and then a second 1-point drop within. Cái này mình được khuyến mãi, ổng nói chữ point drop 2 lần luôn. Nghe ra không? Dễ mà đúng không? Chỉ cần nhận ra cái chữ đó, tôi ý thức được chữ đó, nói như vậy là được. Và nhẩm coi point drop, điểm giảm nha, point drop. 1-point drop and then a 1-point drop and then a second one. Điểm giảm ha. Dễ.
I find about a 4 percentage point drop overall. I find about a 4 percentage point drop overall. I find about a 4 percentage point drop overall. I find about a 4 percentage point drop. Điểm giảm. I find about a 4 percentage point drop overall. Wow. Nhớ tập trung nha. Lead causes a 5-point drop in lead causes a 5-point drop in lead causes a 5-point drop lead causes a 5-point drop in. Rồi, point drop. Tới thời điểm này, tôi chắc chắn các bạn đã nghe rất thông suốt, nghe lủng lỗ tai được. Một là chữ the Dow, hai là chữ biggest và ba là chữ point drop. Và các bạn cũng nhớ luôn point drop có nghĩa là gì? Là điểm giảm. Tức là tôi vừa giúp các bạn nghe rất rõ những từ mà chúng ta còn nghi vấn trong cái khâu xử lý từ vựng, đúng không? Bây giờ khi các bạn đã nghe được những chữ quan trọng này rồi, chúng ta sẽ quay trở lại và nghe toàn bộ một câu của cái băng gốc và các bạn sẽ bất ngờ đấy. Rồi thưa các bạn, đây là cái file gốc của chúng ta. Bây giờ tôi sẽ tắt phụ đề của nó để chúng ta không đọc phụ đề trong lúc nghe. Ok chưa? Và trong cái câu đầu tiên các bạn còn nhớ không? Mình đã nghe nát lỗ tai chữ the Dow. Mình đã nghe nát lỗ tai chữ biggest. Mình đã nghe nát lỗ tai cái chữ point drop. Và bây giờ bạn sẽ thấy là khi bạn nghe được từng chữ như thế thì một cái câu quá đơn giản để các bạn nghe. Không tin à? Thử. Đây là sự bá đạo của phương pháp này. The Dow just had its biggest point drop in history. The Dow bạn nghe ra là chắc luôn. Biggest point drop các bạn nghe ra, và in history các bạn cũng nghe ra. Tôi khẳng định tại vì sao từng thành phần quan trọng nhất các bạn đã nghe ra. Chắc chắn luôn. Nếu trường hợp nghe không rõ, có một cái thủ thuật. Nếu ở trên điện thoại hãy bấm 2 cái bên đây để nó nói lại. The Dow just had its biggest point drop in history. The Dow just had its biggest point drop. The Dow just had its biggest point drop in history. Đúng không? Nghe ra không? Kể cả các bạn không nghe ra cũng không sao cả. Nhưng tôi chắc chắn ít nhất các bạn đã nghe được chữ the Dow. Các bạn đã nghe được chữ biggest. Các bạn đã nghe được chữ point drop. Và phần nào đó là chữ in history. Rất là dễ. The Dow just had its biggest point drop in history. The Dow just had its biggest point drop in history. The Dow just had its biggest point drop in history. Nói rất nhanh và nói với ngữ điệu của một người Mỹ bình thường. Nói một cái ngôn ngữ với tốc độ đời thường của họ đấy. Học như thế này mới là học. Và tôi tin nếu các bạn thực sự tập trung hồi nãy giờ các bạn đã nghe ra được hết câu này. Chắc chắn luôn. Đương nhiên tôi dạy các bạn tôi sẽ dạy kỹ. Bây giờ tôi sẽ giả sử một cái trường hợp các bạn nghe được chữ the Dow, các bạn nghe được chữ biggest, các bạn nghe được chữ point drop và các bạn nghe được chữ in history, nhưng cái khúc giữa các bạn nghe không ra. Lại nha. The Dow just had its biggest point. Biggest point drop in history. Các bạn nghe không ra. The Dow just had its biggest point drop in history. Thì làm như thế nào? Rất dễ, quay trở lại cái nốt và để ý coi khúc giữa là cái gì. Just had it. Đúng không? Đây là cái mà giả sử khó quá nghe không ra thì sao chép và đưa vô đây. Mày hả bưởi? Dứt. Did you know that India has just had its first year? Did you know that India has just had its first? Just had it, just had it. Đúng không? Họ nói nhẹ lắm. Và các bạn nghe hoài các bạn sẽ nhận ra được cái cách họ nói. Và ở đây chúng ta luyện nghe nó mang tính kế thừa nữa. Bạn đã nghe được cái chữ just had it ở trong cái bài này rồi thì tất cả những cái chữ just had it về sau các bạn không cần luyện nữa. Tại vì bây giờ cái phần mềm này là cái phần mềm chính thức làm lủng lỗ tai các bạn khi các bạn luyện nghe tiếng Anh rồi. Và các bạn sẽ càng ngày càng giỏi lên. Cái chữ the Dow các bạn nghe rồi và các bạn nghe ra rồi thì lần sau gặp lại mắc gì các bạn gặp khó nữa. Càng ngày các bạn càng giỏi. Đúng không? Cái chữ biggest cũng như thế. Lần sau không cần luyện nữa. Lần sau không cần quăng vô đây nữa. Vì đã nghe ra rồi quăng lại chi. Đúng không? Càng ngày các bạn sẽ càng nghe được hết. Hình dung cái sự phát triển của mình không? Nha. Did you know that India has just had its first year? Yeah, just had it. Đúng không? Nghe tiếp một giọng khác nói. The auto industry just had its best year. Đây giọng của ông Obama đấy. The auto industry just had its best year. Just had it, cái giọng người da màu thì nó hơi khác. The auto industry just had its best year ever and the RV. Wow. Nhận ra là cho qua được. And that has just had its 30th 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 and that has just had its 30th. Nhiêu đó là thấy là đủ lủng lỗ tai rồi đó, nhưng kệ nghe tiếp. Nguyên tắc là ít nhất cũng 5 cái.
Good afternoon. And so that office actually just had its official news. And so that office actually just had. Phải chi ai cũng nói được như bà này thì mình sướng ha. Bà cắt ra bà nói chậm chậm nhưng mà lâu lâu mình hên thôi. Còn đại đa số người ta nói nhanh lắm. Its official launched news, and so that office actually just had its official news, and so that office actually just had its. Just had it đó ha. Nghe đi, nghe hoài tôi nói thiệt nhanh mấy cũng nghe ra. Các bạn thấy là just had its là 3 âm, nhưng mà các bạn nghe người ta nói nó giống như là một chữ. Just had it, just had it, just had it, just had it. Đó đại khái như vậy. Có nhiều người, đặc biệt là người da màu thưa các bạn, họ nói còn mờ hơn như thế này. Just had it. You know, just had it. Đó đại khái họ nói, nhiều người nói cái kiểu giọng hầu trong người đó. Nên là cái phần mềm này nó bá đạo lắm, nó giúp các bạn sau này gặp chữ just had it thì không gặp vấn đề gì hết, không gặp vấn đề gì hết nha. Wow. And an auto industry that just had its best year. And an auto industry that just had its best. And an auto industry that just had its. And an auto industry that just had its best year. Seen at companies like this one, which just had its most seen at companies like this one, which just had its most. Rồi ok, tôi vừa chỉ các bạn nghe lủng lỗ tai luôn chữ just had it, đúng không? Rồi bây giờ qua nghe lại, chắc chắn là nghe hết được cả câu. The Dow just had its biggest point drop in history. The Dow just had its biggest point drop in history. The Dow just had its biggest point drop in history. The Dow just had its biggest point drop in history. Ok, và các bạn cũng được khuyến mãi thêm cái nghĩa của chữ point drop. Ok, như vậy tôi đã chỉ các bạn cách để luyện nghe cái câu này. Hướng dẫn thì lâu thôi, nhưng mà bây giờ các bạn nè, tôi tổng kết lại cho các bạn xem nè. Các bạn chọn chủ đề mất bao lâu? 30 giây, đúng không? Chọn chủ đề nghe mất 30 giây, tải phụ đề về mất 30 giây nữa là 1 phút. Xử lý từ vựng mất 1 phút nữa là 2 phút. Nghe hồi nãy giờ nói thật các bạn luôn á, thực sự luyện nghe tốn cùng lắm là 3 phút cho 3 từ này. Không có gì khó cả, là hết nhiêu rồi, 5 phút. Thực tế luyện nghe mỗi ngày các bạn làm như thế này mất vài phút thôi. Và khi các bạn đã nghe được cái câu đầu tiên rồi, các bạn hãy làm tiếp tục với câu thứ hai rất dễ. Và tôi chắc chắn với phương pháp này các bạn sẽ luyện nghe được tới câu thứ hai và nghe được hết tất cả những gì họ nói. Làm liền đi, cái phương pháp này không tốn một cách nào cả ha. Rồi bây giờ tôi sẽ đi tới cái phần cuối cùng. Đó là phần nào? Giải thích cái sự hiệu quả cũng như là những khuất mắc đằng sau của phương pháp này. Ráng coi nha. Thu được xong mừng quá các bạn ơi. Rồi, hello các bạn, đây là phần cuối cùng của bài ngày hôm nay. Tôi sẽ giải thích về cái phương pháp của tôi ha. Thì cái điều đầu tiên, phương pháp này dựa trên cơ sở gì? Tôi nhìn và tôi quan sát, tôi thấy mọi người nghe không được một câu á. Vì đơn giản thôi, từng từ họ nghe còn không ra nữa mà lấy đâu họ nghe được một câu. Thì từ cái nguyên tắc đó tôi nghĩ ra cái cách này. Và tôi tin nếu chúng ta có thể nghe được từng khúc nhỏ trong một câu thì chắc chắn chúng ta sẽ nghe được cả câu, không nói nhiều, kể cả nhanh mấy cũng nghe ra. Và tôi tin là những ai thực sự tập trung hồi nãy giờ sẽ có cái niềm tin đó. Bỏ thời gian rồi luyện tập chắc chắn sẽ nghe được. Và phát triển một cách toàn diện về lỗ tai, về kỹ năng nghe, về từ mới. Tại vì tôi đã chỉ các bạn cách xử lý từ vựng rồi, nên cái bước đó là cái bước giúp ích cho các bạn học từ vựng trong quá trình luyện nghe đấy. Không có bước nào thừa cả ha. Cái thứ hai là một cái niềm tin về sự phát triển. Cũng như tôi đã nói, niềm tin sự phát triển là sao? Chữ the Dow bạn nghe được rồi thì lần sau nghe tới nó là nhận ra liền. Lần sau trong một cái câu, một cái đoạn khác mà có chữ the Dow thì mắc gì phải lấy nó mà copy bỏ vô mà nghe nữa. Vì đã nghe được rồi thì mình chỉ cần copy những cái từ mới thôi. Càng lúc mình càng xử lý ít từ vựng lại và mình luyện nghe, nó càng lúc càng thành thục. Những lần sau chữ biggest là không cần phải copy, không cần phải xử lý nè. Chữ point drop không cần phải xử lý nè. Chữ the Dow không cần phải xử lý nè. Thậm chí là cái chữ just had it cũng không cần phải xử lý. Đó là sự phát triển lên của mình đấy ha. Cái thứ ba, cái hay của cái phương pháp này đó là sao các bạn sẽ nghe được đa ngữ điệu. Trời, tiếng Anh nó nhiều ngữ điệu, nó nhiều chất giọng lắm các bạn. Nó có giọng Anh, nó có giọng Úc, nó có giọng Mỹ. Các bạn nghe theo kiểu truyền thống thì các bạn nghe được một kiểu giọng thôi. Người ta nói qua giọng khác là bạn tịch ngay. Còn cái phương pháp bài này các bạn nghe đầy thứ giọng luôn. Trong cái trang w5n.co/nghe, tức là cái trang Youglish đó, họ nói đủ thứ giọng luôn. Nên cỡ nào các bạn cũng nghe ra. Mà chưa hết, tôi nói các bạn nghe, ngay cả trong giọng Mỹ có phải chỉ có một giọng Mỹ đâu. Giọng New York nó khác, giọng New Jersey nó khác, giọng Florida nó khác. Các bạn tiếp xúc nhiều các bạn sẽ nhận ra sự khác nhau.
Vì không lẽ bây giờ bạn nghe được cái giọng New York rồi trúng cái người ở Montana nói là bạn không nghe được à? Hay là New Orleans bạn không nghe được à? Đâu có được. Hoặc là một cái người ở Melbourne, Australia, ở Úc, không lẽ nói bạn không nghe được? Bạn phải nghe được hết. Nghe cái này là phải nghe được đa ngữ điệu, đa chất giọng. Đơn cử như Việt Nam, thực ra Việt Nam nói thẳng các bạn, một cái diện tích cũng khá nhỏ. Mà nước mình đã có giọng miền Nam nè, giọng miền Trung, giọng miền Bắc nè. Các bạn nghe được một kiểu giọng, làm sao các bạn nghe ra những cái giọng khác? Rồi giọng Huế bạn nghe làm sao? Đúng không? Riêng cái giọng miền Nam nó có giọng miền Đông và giọng miền Tây. Rồi miền Trung thì có Nam Trung Bộ, có Bắc Trung Bộ, có Nghệ An, có Hà Tĩnh, nghe chết luôn á. Nên là nguyên tắc nghe là phải nghe cho nó hết nha. Đó là những điều mà tôi nhắn gửi tới các bạn. Cái bài này thú thật với các bạn, tôi làm rất lâu mới xong. Tại vì tôi biết là tôi đang dạy cho những người có thể làm mất căn bản tiếng Anh. Và tôi có cái tham vọng là họ xem họ vẫn hiểu. Tôi thừa nhận với các bạn là bài này nó dài. Tôi thừa nhận các bạn. Và trong tâm niệm của tôi luôn luôn muốn làm ngắn lại. Thực sự đấy. Nhưng mà khi mà tôi thu thì tôi thấy nó không hiểu. Tôi phải cứ xóa làm lại. Và bây giờ coi như là cái phiên bản mà tôi cảm thấy là ổn nhất. Để các bạn bỏ ra tầm mấy chục phút và coi từ đầu tới cuối thì chắc chắn các bạn sẽ hiểu. Đó là cái điều tôi chắc chắn. Coi xong cái này, từ bây giờ về sau bạn có một phương pháp rồi thì mỗi ngày bỏ ra 5-10 phút mà luyện đi. Bạn sẽ thấy sự phát triển thần kỳ của mình nha. Đừng có tiếc 30-40 phút hay là 1 tiếng đồng hồ. Các bạn lãng phí mấy năm trời rồi, học có được cái gì đâu, đúng không? Nên hãy cố gắng. Coi như chỉ hết ráo rồi. Cố gắng lên nha, cố gắng lên. Tin chắc chắn là các bạn sẽ làm được. Rồi ok, bài ngày hôm nay xin phép được dừng lại tại đây. Bây giờ thì bye bye và hẹn gặp lại trong tuần sau nha.